Chào mừng quý khách đến với Zipline Datanla. Welcome to the Datanla Zipline. Trước khi trượt, có những hướng dẫn về an toàn mà bạn phải lắng nghe và làm theo. Before you ride, there are important instructions for you to listen to and follow. Khi đã mặc đai và hoàn tất việc tập luyện, bạn sẽ được yêu cầu mang trolley đi đến sàn phóng. Once you have put on your harness and completed your training, you will be asked to carry your trolley to the launching platform. Khi đã lên đến cửa trên cùng của sàn phóng, bạn sẽ được yêu cầu đưa trolley cho nhân viên hướng dẫn. Once you have reached the gate at the top of the launching platform stairs, you will be asked to pass your trolley to a zipline guide. Bạn phải đứng phía sau cổng cho đến khi được gắn an toàn vào dây hạn chế té ngã. You must wait behind the gate until you are securely clipped onto the fall restraint line. Khi bạn được gắn vào dây, đi theo nhân viên đến đường zipline của bạn. Làm theo hướng dẫn của nhân viên trong khi nhân viên kết nối bạn một cách an toàn vào trolley. Không được cầm hay cố kết nối bất cứ khóa carabiner nào của bạn, ngay cả khi bạn đã từng làm trước đó. Once you are clipped in, follow your guide to your zipline. Follow your guide's instructions as your guide connects you securely to your trolley. Do not hold or attempt to connect any of your carabiner clips, even if you have done this before. Có 3 tư thế cho bạn học để bay ngày hôm nay. There are 3 positions for you to learn for your flight today. Bạn sẽ bắt đầu với tư thế bay. Với tư thế bay, vui lòng giữ tư thế ngồi với 2 chân buông xuống. Bạn không cần phải cầm vào bất cứ gì trong tư thế bay này. Nhưng nếu bạn muốn nắm vào gì đó, bạn có thể nắm vào thanh ngang hoặc dây đeo. Không chạm vào bất cứ vật kim loại nào và để tay bạn tránh xa dây cáp và trolley trong suốt quá trình bay. You will start in the flying position. For the flying position, please remain in a seated position with your legs down. You do not need to hold on to anything during the flying position. But if you would like to hold on to something, you can hold the handlebar or lanyards. Do not touch anything metal and keep your hands away from the cable and trolley during flight. Tại vị trí cờ gần đỉnh tháp 3, những vị khách mặc đai đỏ và đen phải bắt đầu với tư thế sao biển. Có một mỏm đá lớn ngay sau lá cờ. Vì thế, nếu bạn không thấy lá cờ nhưng bạn thấy mình đang ở trên cao, đó là lúc bạn bắt đầu vào tư thế sao biển. Giữ nguyên tư thế ngồi, 2 tay và chân dang rộng ra hai bên. At the flag near the top of Datanla's third waterfall, guests in red and black harnesses must start using the starfish position. There is a large cliff just after the flag, so if you miss the flag but you see yourself high in the air, it is time to get into the starfish position. Remain in a seated position with your arms and legs extended out to the sides. Khi bạn đến gần sàn đáp, đó là lúc vào tư thế đáp. Nhân viên zipline tại sàn đáp sẽ ra dấu cho bạn khi tới lúc vào tư thế đáp. Nhưng nếu bạn không thấy họ, hãy cứ vào tư thế đáp trước khi bạn đến sàn đáp. As you approach the landing platform, it will be time to assume the braking position. The zipline guides on the landing platform will signal to you when it is time to enter the braking position. But if you do not see them, enter the braking position before you arrive at the landing platform. Với tư thế đáp, đặt 2 tay bạn lên thanh ngang và duỗi thẳng tay. Đầu gối của bạn co nhẹ lên. For the braking position, put your hands on the handlebar and straighten your arms. Your knees should be slightly raised. Vì sự an toàn của bạn, điều quan trọng là bạn không được vào tư thế giáng thuông bằng cách co chân hay ngã người ra phía sau. Tư thế giáng thuông có thể làm cho bạn bay quá nhanh và có thể làm cho bạn bị thương khi phanh. For your safety, it is important that you do not enter a streamline position by lifting your legs or leaning back. A streamline position can cause you to go too fast, which can result in injury when braking. Khi bạn đã đáp, một nhân viên zipline sẽ giúp bạn xuống khỏi đường trượt. Nhân viên zipline sẽ bắt đầu bằng việc nới lỏng đai. Bạn sẽ được yêu cầu vịn vào thang và kéo cơ thể lên. Sau đó, nhân viên có thể gỡ bạn ra khỏi trolley. Once you have landed, a zipline guide will help you get off the line. The zipline guide will start by loosening your harness. You will then be asked to hold onto a ladder and pull yourself up. The zipline guide can then unclip you from the trolley. Cảm ơn vì sự chú ý của bạn và hãy tận hưởng chuyến bay của bạn trên Zipline Datanla. Thank you for your attention and enjoy your flight on Datanla Zipline.